Có một điều mà có lẽ tất cả chúng ta đều đang cảm nhận rất rõ, đó là thế giới mà mình đang sống, nó đã không còn như trước nữa. Mọi thứ dường như đang thay đổi chóng mặt. Cái gọi là luật pháp quốc tế giờ đây nhiều lúc có cảm giác đã bị thay thế bằng luật rừng, nơi mà kẻ mạnh thì hành động ngày càng quyết liệt hơn, chẳng cần che đậy gì cả. Vậy thì cái thực tế mới này nó trông như thế nào? Chúng ta hãy cùng nhìn vào một loạt các sự kiện đang diễn ra trên khắp thế giới. Này nhé, ở Syria là những cuộc can thiệp quân sự nhân giành dân chủ. Ở Iran thì là những cáo buộc về việc châm ngòi cho các phong trào cách mạng màu. Đài Loan thì liên tục được bơm vũ khí, hàng nóng. Hay thậm chí ở Nhật Bản, một nữ thủ tướng với lập trường cứng rắn hơn với Trung Quốc được cho là đã được dọn đường để lên nắm quyền. Vậy thì đâu là chiến lược chung đằng sau những động thái này? Có vẻ như thay vì đối đầu trực tiếp, một số cường quốc lại chọn một nước cờ khác, đó là bơm tiền, bơm vũ khí cho các nước láng giềng của đối thủ, cứ để họ tự gây chiến với nhau. Mục tiêu cuối cùng là làm đối thủ suy yếu từ bên ngoài mà không tốn một bình một tốt nào. Câu chuyện giữa Nga và Ukraine chính là một ví dụ điển hình cho việc này. Giữa cái bối cảnh hỗn loạn như thế, một câu hỏi cực kỳ quan trọng được đặt ra. Tại sao Việt Nam, một đất nước luôn nằm trong tầm ngắm của các thế lực, lại có thể đứng vững? Đúng vậy, tại sao Việt Nam lại không sụp đổ, không hỗn loạn, không tan vỡ? Đừng vội nghĩ chúng ta an toàn nhé. Chắc nhiều người vẫn chưa quên vụ việc năm 2014 ở Bình Dương đâu nhỉ, khi có kẻ đã cố giật dây, gây bạo loạn, nhưng cuối cùng đã thất bại. Vậy thì, bí quyết nào đã giúp chúng ta kiên cường đến vậy? Câu trả lời, nó không nằm ở đâu xa xôi cả, nó nằm sâu bên trong một thứ mà chúng ta có thể gọi là ADN của dân tộc. Một bộ gen độc nhất, được tôi luyện qua hàng ngàn năm lịch sử dựng nước và giữ nước. Nghe thì có vẻ trừu tượng, nhưng cái ADN dân tộc này thực ra lại rất cụ thể. Nó là sự kết hợp của những phẩm chất bẩm sinh, đó là tinh thần đoàn kết, là ký ức lịch sử không thể xóa nhòa và là một bản sắc riêng không thể trộn lẫn. Tất cả những thứ đó hòa quyện lại tạo nên một sức mạnh nội tại và một khả năng chống chịu phải nói là phi thường. Bây giờ, chúng ta hãy mổ xẻ hai thành phần đầu tiên trong bộ gen đặc biệt này, đó là ký ức và sức mạc đoàn kết. Và để hiểu rõ tầm quan trọng của chúng, không gì tốt hơn là nhìn vào một bài học cực kỳ đau xót của một quốc gia đã lãng quên chính mình. Chuyện là ở Libya, dưới thời ông Gaddafi, đất nước này từng là một trong những quốc gia thịnh vượng nhất châu Phi. Người dân được hưởng phúc lợi xã hội cực tốt, y tế miễn phí, giáo dục miễn phí. Thế nhưng vào năm 2011, sau 4 thập kỷ bình yên, người ta xuống đường đòi dân chủ đa đảng. Các cuộc biểu tình nhanh chóng biến thành nội chiến, rồi có sự can thiệp của NATO. Và kết quả thì sao? Chế độ sụp đổ và Libya chìm trong hỗn loạn, xung đột và đau thương cho đến tận bây giờ. Đến bây giờ, chính những người dân Libya ấy, những người đã mất tất cả, chỉ còn biết ngửa mắt lên trời mà than khóc, hãy trả lại Gaddafi cho chúng tôi. Đó là một sự hối hận quá muộn màng, một cái giá quá đắt cho một dân tộc đã tự tay xóa đi ký ức của mình. Quay trở lại với Việt Nam, trái ngược hoàn toàn với bi kịch đó, chúng ta có một thứ vũ khí mà đứa trẻ nào cũng thuộc lòng. Nó không phải là súng đạn, mà nằm gọn trong câu ca dao này. Một cây làm chẳng nên non, 3 cây chụm lại nên hòn núi cao. Đây không chỉ là một lời dạy, nó là lẽ sống, là nền tảng cho sự tồn tại của cả dân tộc. Cái này mới thực sự là điều đặc biệt này. Bình thường, người Việt mình có thể tranh luận đủ thứ chuyện, có thể bất đồng quan điểm gay gắt, nhưng chỉ cần Tổ quốc bị đe dọa thôi, một cái công tắc vô hình sẽ được bật lên. Mọi khác biệt, mọi mâu thuẫn cá nhân lập tức được gác lại, tất cả cùng nhìn về một hướng. Đó chính là bản năng sinh tồn, là sức mạnh của sự đoàn kết đã ăn vào máu thịt. Được rồi, thành phần tiếp theo trong bộ ADN của chúng ta. Yếu tố này liên quan đến vai trò rất độc đáo của nhà nước và lực lượng vũ trang. Và đây là một khái niệm rất dễ bị hiểu sai nếu chúng ta chỉ nhìn từ bên ngoài. Ở Việt Nam, có một chân lý không bao giờ thay đổi. Quân đội và công an là từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ. Họ chính là con em của chúng ta, là con của người nông dân, người công nhân. Điều này tạo ra một sự khác biệt một trời một vực so với những nơi mà quân đội trở thành một thế lực riêng, sẵn sàng làm chính biến vì lợi ích của phe nhóm mình. Thử lấy ví dụ từ trận lũ lụt lịch sử cuối năm 2025 để thấy rõ hơn nhé. Ở nhiều nước khác, khi thảm họa xảy ra, việc khắc phục thường là chuyện của công ty bảo hiểm, của các tổ chức từ thiện và của chính cá nhân người dân. Còn ở Việt Nam thì sao? Toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc, bộ đội được huy động xuống sửa từng mái nhà cho dân. Và có một mệnh lệnh được đưa ra, phải có nhà cho dân trước Tết. Đây là lệnh. Trách nhiệm được nhà nước gánh vác một cách tuyệt đối. Nhiều người ở ngoài nhìn vào và gọi đó là độc quyền. Thì đúng là độc quyền thật. Nhưng nếu phải gọi cho đúng tên thì đây chính là độc quyền trách nhiệm. Một sự độc quyền trong việc lo lắng, gánh vác và bảo vệ cuộc sống của người dân đến cùng. Và hạt nhân của nó không ai khác, chính là quân đội và công an nhân dân.
Khi mà chúng ta đã có sức mạnh nội tại từ sự đoàn kết, từ ký ức lịch sử và từ cái độc quyền trách nhiệm đó, chúng ta mới đủ tỉnh táo để đối phó với những cơn bão từ bên ngoài. Hãy bồng xem một trường hợp khác để hiểu rõ hơn về điều này. Nhìn sang Iran, cuối năm 2025, nền kinh tế của họ sụp đổ. Đồng tiền mất giá một cách thảm hại. Thử tưởng tượng xem, gần 15 triệu real mới đổi được vẻn vẹn $1. Khi tiền trong túi bỗng chốc trở thành giấy lộn, sự bất mãn của người dân là hoàn toàn chính đáng. Và đó chính là kẽ hở chết người đã xuất hiện. Theo các báo cáo từ phía Iran, họ cáo buộc rằng các thế lực bên ngoài đã nhanh chóng chấp lấy cơ hội này. Kịch bản được cho là đã diễn ra từng bước, cài người vào các cuộc biểu tình chính đáng của người dân, trả tiền để tạo hiệu ứng đám đông, rồi tuôn vũ khí vào để kích động bạo lực. Đáp lại, chính phủ và rất đông người dân Iran đã cùng nhau xuống đường để bảo vệ đất nước, và kết quả là các cuộc bạo loạn đã bị dập tắt hoàn toàn chỉ sau 3 ngày. Bài học rút ra ở đây là gì? Phê bình để xây dựng là điều cần thiết, nhưng đập phá tất cả chỉ để thỏa mãn cơn giận dữ nhất thời thì đó không phải là yêu nước. Yêu nước thực sự là phải giữ cho đất nước không rơi vào hỗn loạn, giữ cho con cháu chúng ta còn có tương lai, và quan trọng nhất là giữ cho Tổ quốc không trở thành một quân cờ trong tay kẻ khác. Vậy là chúng ta có thể tóm tắt lại bộ ADN vững vàng của Việt Nam qua những điểm cốt lõi này. Đầu tiên là sức mạnh của sự đoàn kết khi hiểm nguy ập đến. Thứ hai là ký ức lịch sử xương máu không bao giờ được phép quên. Thứ ba là một quân đội nhân dân luôn gắn bó máu thịt với dân. Thứ tư là cơ chế độc quyền trách nhiệm của nhà nước. Và cuối cùng, đó là một lòng yêu nước thật sự tỉnh táo. Và đây là điều quan trọng nhất. Việt Nam mình có thể chưa phải là nước giàu nhất, cũng chưa phải là nước mạnh nhất, nhưng chúng ta có độc lập, có tự chủ, và chúng ta không phải cúi đầu trước bất kỳ ai. Giữa một thế giới mà rất nhiều quốc gia đang tan vỡ vì chia rẽ, Việt Nam vẫn hiên ngang đứng vững bằng chính đôi chân của mình. Và điều đó đặt ra một câu hỏi cuối cùng cho tất cả chúng ta. Giữa một thế giới đầy biến động và khó lường như hiện nay, đâu sẽ là con đường phía trước để chúng ta không chỉ tồn tại mà còn tiếp tục giữ vững và phát huy được sự ổn định quý giá này? Giữa bối cảnh thế giới đầy biến động, một câu hỏi rất thú vị đã được đặt ra trên các diễn đàn Việt Nam. Tại sao một đất nước nằm ở vị trí trung tâm của các siêu cường như Việt Nam lại không hỗn loạn? Và điều đáng nói là chính những người dùng Internet đã tự mình đi tìm câu trả lời. Thay vì tìm đến các chuyên gia hay những phân tích hàn lâm, lần này chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe câu trả lời từ chính cộng đồng mạng Việt Nam. Họ đã lý giải sự ổn định của đất nước mình như thế nào? Hãy cùng khám phá góc nhìn của những người trong cuộc. Điều đầu tiên và có lẽ là quan trọng nhất mà cộng đồng mạng chỉ ra, đó là để hiểu được sự ổn định, trước hết phải nhận diện được một thứ mà họ gọi là mối đe dọa ngầm, tức là nguy cơ can thiệp từ bên ngoài luôn luôn tồn tại. Và đây, một bình luận đã tóm gọn gần như toàn bộ luồng suy nghĩ này. Luận điểm cốt lõi ở đây là một sự hoài nghi sâu sắc. Họ tin rằng lịch sử đã chứng minh các cuộc can thiệp từ bên ngoài hiếm khi mang lại kết quả tốt đẹp, và họ thường lấy những câu chuyện từ các quốc gia khác ra làm bài học cảnh tỉnh. Chính vì vậy, sự ổn định không được coi là một thứ có sẵn, một điều hiển nhiên. Nó được nhìn nhận giống như một pháo đài quý giá, phải được bảo vệ một cách chủ động trước những thế lực mà họ tin là luôn có động cơ gây bất ổn trên toàn cầu. Được rồi, vậy nếu có một mối đe dọa thì nó trông như thế nào? Cộng đồng mạng đã phát họa ra một thứ mà họ gọi là kịch bản lật đổ, một mô típ rất quen thuộc mà họ cho rằng thường xuyên diễn ra trên không gian mạng. Thông thường các cuộc tranh luận sẽ bùng lên từ những lời chỉ trích rất gay gắt, ví dụ như hèn với giặc, ác với dân. Nhưng ngay lập tức sẽ có một làn sóng phản biện cực kỳ mạnh mẽ, thường là dựa trên lịch sử dân tộc và đặt câu hỏi ngược lại về động cơ của người chỉ trích. Họ còn chỉ ra một loạt các chiến thuật tinh vi hơn. Nào là lan truyền thông tin sai lệch trên mạng xã hội, nào là cố gắng gây chia rẽ giữa người dân và chính quyền, hay thậm chí là lợi dụng những vấn đề xã hội có thật để kích động bất ổn. Vậy, đối mặt với một kịch bản tấn công như vậy thì phòng thủ ra sao? Họ mô tả một thứ gọi là thành trì phòng ngự. Một thành trì vô hình thôi nhưng lại cực kỳ kiên cố, được tạo nên từ nhiều lớp lá chắn xã hội khác nhau. Cái thành trì này không được xây bằng gạch đá. Nó là sự kết hợp của rất nhiều yếu tố. Trong đó, theo họ, cái móng vững chắc nhất chính là tinh thần đoàn kết dân tộc và những bài học xương máu được rút ra từ lịch sử. Và có lẽ, một trong những yếu tố độc đáo nhất của thành trì này được gọi một cách rất hài hước là camera chạy bằng cơm. Ở đây, những người dân bình thường được xem như là tuyến phòng thủ đầu tiên, luôn cảnh giác với những gì họ cho là bất thường.
Nói lý thuyết thì có vẻ hơi trừu tượng đúng không? Giờ chúng ta hãy xem một ví dụ thực tế, một cuộc tranh luận nảy lửa về chiến dịch cứu trợ lũ lụt của chính phủ. Nó cho thấy rõ cơ chế phòng thủ này hoạt động như thế nào. Mọi chuyện bắt đầu rất đơn giản, chỉ từ một bình luận có vẻ như là rất mỉa mai, cho rằng một nỗ lực cứu trợ quy mô lớn của chính phủ chỉ là hành động phông bạt, làm màu cho có thôi. Và ngay lập tức, cộng đồng mạng không tranh cãi suông, họ đáp trả bằng con số, bằng dữ liệu cụ thể. Hơn 400.000 quân nhân và công an đã được huy động để xây dựng và sửa chữa nhà cửa cho người dân. Rồi họ đưa ra kết quả, không phải là lời nói, mà là những hình ảnh thực tế. Hàng ngàn gia đình móc tất cả sau lũ để nhận được nhà mới, cùng với tivi, tủ lạnh và các vật dụng thiết yếu khác. Họ dùng chính những hình ảnh này để đối chọi với lời chỉ trích ban đầu. Và đỉnh điểm của cuộc tranh luận này là một bình luận đầy mỉa mai nhưng lại cực kỳ đanh thép. Nó lật ngược hoàn toàn tình thế, biến lời chỉ trích thành một lời khẳng định về kết quả và nhận được sự đồng tình của rất nhiều người. Nhưng mà câu chuyện không chỉ dừng lại ở các sự kiện cụ thể. Cuộc thảo luận còn đi sâu hơn vào một thứ mà họ gọi là sức mạnh vô hình, thứ bắt nguồn từ chính tâm lý và tính cách dân tộc. Có một cụm từ mà mọi người sẽ thấy lặp đi lặp lại rất nhiều trong các cuộc tranh luận này, đó là sướng quá hóa rồ. Nghe thì có vẻ dân dã, nhưng nó lại phản ánh một niềm tin rất sâu sắc rằng những ai chưa từng trải qua gian khổ thì sẽ không thể trân trọng giá trị của sự ổn định. Và chính cái suy nghĩ này cho thấy một điều, mô hình của nơi khác có thể sẽ không áp dụng được ở đây. Vì sao ơ? Vì nó được xây dựng trên một nền tảng tâm lý và lịch sử hoàn toàn khác, một nền tảng được hun đúc từ tinh thần đại đoàn kết và hàng ngàn năm kinh nghiệm sinh tồn. Cuối cùng, tất cả những điều này, từ mối đe dọa, kịch đàn lật đổ cho đến thành trì phòng ngự, đều quy về một câu hỏi cốt lõi. Vậy thì, ai mới là người thực sự đang gìn giữ sự ổn định cho đất nước? Và theo góc nhìn của họ, câu trả lời rất rõ ràng. Sự ổn định không phải là một trạng thái mặc định, không phải là thứ có sẵn. Nó là một nỗ lực không ngừng nghỉ, một sự cố gắng có ý thức và mang tính tập thể diễn ra hàng ngày. Và cuộc thảo luận này để lại cho chúng ta một câu hỏi rất lớn để suy ngẫm. Đâu mới là phòng tuyến cuối cùng chống lại chiến tranh thông tin? Một chính phủ mạnh hay là một dân tộc đoàn kết và luôn cảnh giác? Có lẽ câu trả lời nằm ở sự cân bằng mong manh giữa cả hai. Tụ trung lại, qua lăng kính của cộng đồng mạng, chúng ta thấy một bức tranh trong đó sự ổn định không phải là một món quà được ban tặng. Nó là một thành trì và chính người dân với sự đoàn kết, những bài học lịch sử và sự cảnh giác là những người lính canh gác cho thành trì đó mỗi ngày. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.